Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Thì nhận được yêu cầu hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ một món bánh có xuất xứ từ ngoài Bắc. Đó là món bánh giò. Thì bánh giò mình làm thường mình thấy cái khâu gói rất là khó, phải dùng khuôn. Nhưng mà với cái cách gói mà Diễm chia sẻ trong video này thì mình có thể sử dụng rất là ít lá chuối nè. Mình không cần khuôn mà cái bánh của mình khi mà làm xong cũng rất là ngon và đẹp. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh giò với Diễm nha. Trong video thì Diễm sẽ quay lại cái cách mình làm bằng gạo ha. Thì ở đây Diễm có 200g gạo, Diễm dùng gạo basmati, mình dùng cái loại gạo mà khô xốp á, mình vo rửa cho sạch. Sau đó mình cho vào một cái thau, một cái tô cũng được, mình cho nước vào thật là nhiều. Mình ngâm gạo từ 4 tới 8 tiếng cho gạo nó mềm hơn để mình xay sẽ dễ dàng hơn. Còn nếu mà mình sử dụng bột gạo á, tí xíu nữa Diễm sẽ ghi cái công thức ra ở trong phần giữa video. Sau 8 tiếng á, thì mình đổ nước ra cho gạo nó ráo rồi mình cho vào cối mình xay. Thì Diễm dùng cối xay sinh tố đó, mình cho lượng nước bao nhiêu cũng được, quan trọng là cái lượng nước để cho gạo nó vừa xay nhuyễn. Mình nhớ là mình xay cho thật là nhuyễn thì cái bánh của mình nó sẽ ngon. Thì máy này của Diễm xay 2 lần. Khi mà mình đổ ra mình sẽ thấy là cái nước bột của mình nó như sữa luôn á, nó rất là nhuyễn á thì mới ngon. Diễm cho thêm tí xíu nước vào cái cối xay này nè để mình tráng cái phần bột còn dính lại đó. Mình ngâm nhiều nước như vậy thì Diễm thấy là cái bột mình nó ngon hơn. Mình đậy bột lại và mình ngâm bột từ 8 tới 12 tiếng. Diễm thì thường Diễm ngâm qua đêm á. Sau 12 tiếng thì mình vớt bỏ cái phần nước trong ở trên ra. Mình có thể ngâm rồi mình chắc nước như vậy từ 3 tới 4 lần hoặc là nhiều nhất là 3 ngày. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì mình cất bột vào trong tủ lạnh thì nó sẽ không có bị cái mùi chua. Diễm thì Diễm ngâm ở ngoài luôn. Sau khi vớt sạch rồi đó thì mình cứ cho nước vào, mình khuấy lên cho thật là đều và mình tiếp tục mình ngâm nữa. Thì Diễm ngâm cái này là 3 lần, mình muốn mình làm 3-4 lần cũng được ha. Lúc này thì mình để bột nghỉ từ 4 tới 8 tiếng cho bột nó lắng đó. Bây giờ Diễm đi làm cái dầu hành. Diễm có 100g hành tím mình cắt lát, cắt khoảng cỡ 1 tới 2mm đó, như vậy thì nó ngon hơn. 200ml dầu thì cũng tùy cái chảo hay là cái nồi mình dùng á, quan trọng là cái hành nó ngập trong dầu là được. Bật bếp lên á, mình để lửa lớn nhất. Khi mà mình thấy cái dầu sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình cứ chiên như vậy. Thì thời gian khoảng cỡ từ 5 cho tới 10 phút á. Khi mà mình thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng cánh gián á, là mình trút ra được. Mình đổ hành phi ra một cái rây và mình dùng đũa đó mình tán ra cho hành nó được ráo dầu á, mình để nguội thì nó sẽ giòn. Mình sẽ sử dụng cái hành phi này và cái nước dầu hành để mình làm bánh luôn. Hành phi mình cho vào nhân nó rất là thơm. Bây giờ Diễm đi làm cái đồ chua thì có miếng đồ chua ăn cái bánh mình nó ngon hơn nhiều lắm. Diễm có 200g dưa leo nha. Mình sẽ cắt bớt cái vỏ đi, còn nếu mà mình thích ăn vỏ nhiều thì mình để cũng được. Sau đó mình cắt ra làm đôi và mình cắt thành từng miếng nhỏ, nó có cái độ dày khoảng cỡ từ 2 tới 3mm, hoặc mình muốn ăn dày hơn thì mình cắt dày thôi. Sau khi cắt xong rồi Diễm sẽ cho vào 1 muỗng canh đường, 1/8 muỗng cà phê muối, có tí xíu muối cho cái đồ chua mình nó đậm đà hơn. 1 muỗng canh giấm, thì giấm này Diễm dùng giấm 7% nha. Mình trộn lên cho thật là đều với nhau á, rồi mình để ở đây 30 phút á, thì cái đồ chua của mình ăn được. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần lá gói bánh. Lá chuối á, Diễm mua về Diễm rửa cho thật là sạch, sau đó Diễm cất vô trong tủ đông đá, rồi mình mang ra để lá tan là mình gói rất là ngon. Thì ở đây Diễm sẽ có một cái lá nhỏ như vậy, kích thước là 20 x 20cm, giống như hình vuông vậy đó. Và một cái lớn lớn á, kích thước của nó là khoảng nha 26 x 26cm, thì cho nó bự hơn cái lá nhỏ đó thì mình gói nó sẽ dễ dàng hơn. Còn nếu mà mình không có lá chuối nhiều á, mình muốn tiết kiệm á, thì mình có thể sử dụng cái tờ giấy nướng bánh á, bao ở ngoài, ở trong thì mình gói một cái lá chuối nhỏ cho nó thơm á. Thì Diễm thấy á, gói rất là dễ, nó không có bị rách lá. Tùy mình thích thì trong video này Diễm sẽ gói 5 cái bằng lá chuối hoàn toàn và 5 cái bằng cái giấy nướng bánh. Mình sẽ xếp cái tờ giấy lớn lại á, cho nó có cái đường ngay giữa như vậy nè, để tí xíu nữa mình gấp mình canh cho nó dễ. Mình xếp lại hình tam giác nha. Sau đó mình sẽ để cái mặt bóng của cái lá chuối á, lên trên như vậy. Mình canh sao cho nó ngay giữa là được. Rồi mình xếp lại.
Mình có cái đường ngay giữa rất là dễ, thì bây giờ từ cái đường ngay giữa mình tính ra 2 cm và mình xếp cái lá lên. Đó là như vậy. Mình viết cái mí ha, mình lật lại và mình cũng canh 2 cm từ cái đường ngay giữa đó, mình xếp thì mình được cái giấy để mình gói bánh. Mình sẽ cho bột vô ngay giữa. Lá chuối mình cũng làm y chang như vậy luôn ha. Diễm cũng xếp lại cái hình tam giác để Diễm lấy được cái đường ngay giữa cho mình dễ canh đó. Cái lá ở trong thì mình cũng để cái mặt bóng lên trên. Ngay đường ngay giữa thì mình cũng canh ra 2 cm rồi mình xếp. Lật lá lại, mình cũng canh đường ngay giữa 2 cm. Vậy là mình đã xong. Cái cách gói này thì cũng giống như là cái cách gói của bánh ít nhân đậu đó, nhưng mà mình muốn cho nó không có cái chớp á, thì mình gói như vậy Diễm thấy nó giống với cái khuôn làm bánh giò hơn. Bột sau khi Diễm để nghỉ được 8 tiếng thì bây giờ mình trút bỏ cái phần nước trong này ra. Nếu mà mình sử dụng bột gạo á, mình cũng ngâm nước như vậy á, Diễm thấy ngâm 4 tiếng á, rồi mình cũng bỏ cái phần nước đó đi thì cái mùi bột gạo của mình nó không có bị chua. Sau khi mà đổ ra hết thì Diễm cân lại, Diễm lấy cái nồi mình sẽ khuấy bột luôn đó, thì Diễm cân lại Diễm được 450g. Thì bột gạo á, mình sử dụng là tinh bột gạo hay còn gọi là bột gạo tẻ nha, thì mình sẽ sử dụng 200g như Diễm nói đó, mình sẽ pha với nước, bao nhiêu nước cũng được á, rồi mình ngâm từ 1 cho tới 4 tiếng, Diễm thấy 4 tiếng mới ngon. Sau đó mình chắc bỏ cái phần nước đó đi và mình cũng lấy cái nồi mình cân như Diễm vừa làm. Để cho cái bánh của mình nó có một cái độ dai và độ trong thì mình sẽ thêm tinh bột, thì tùy mình thích ha. Ở đây Diễm có tinh bột củ dông nè, tinh bột năng, rồi tinh bột bắp. Thì nếu mà mình thích mềm á thì mình sẽ cho tinh bột bắp hoặc là tinh bột củ dông. Nếu mình thích nó dai á thì mình cho tinh bột năng hoặc là tinh bột sắn dây, rất là ngon. Thì ở đây Diễm sẽ sử dụng cái tinh bột củ dông này nha. Diễm cân vào đây 2 muỗng canh á, là được 22g tinh bột củ dông. Diễm thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Sau đó mình sẽ đông nước vào, thì bánh giò thường mình làm bằng nước hầm xương, nhưng mà Diễm thấy làm bằng nước thường vẫn ngon á. Thì mình đông nước vào làm sao cho mình cân tổng cộng cái hỗn hợp là 1300g là được. Bột gạo cũng vậy nha. Mình khuấy lên cho bột rồi nó đều với nhau và mình để ở đây cho bột nghỉ 30 phút. Sau 30 phút thì mình mang mình khuấy bột được. Bây giờ Diễm đi làm cái phần nhân thịt. Ở đây Diễm có 8g nấm mèo, cái loại nấm mèo nhỏ này Diễm thấy ngon nè. Mình cho nước vào á, nước bình thường nhiệt độ phòng á, mình ngâm khoảng 30 phút hoặc là cho tới khi mình thấy nấm nó nở rồi nó mềm á là được. Cái này là Diễm ngâm 30 phút thì Diễm thấy đã mềm rồi. Bây giờ mình sẽ đi rửa cho thật là sạch nha. Rồi mình sẽ cắt nhỏ, tùy mình thích, mình cho vô máy xay cũng được. Diễm thì Diễm thích ăn giống như cắt cái sợi nó nhỏ, mình ăn chúng cái sợi nó dai nó ngon hơn. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm lấy cái phần dầu hành hồi nãy đó, Diễm cho vào 1 muỗng canh và 1 muỗng canh hành tím băm. Mình bật lửa lớn nha, mình phi cho cái dầu này nó sôi và cái mùi hành nó thơm á, vừa thơm là được. Thì Diễm sẽ cho vào 250g thịt heo xay. Thịt heo xay này của Diễm là 10% mỡ. Cho thịt heo vào thì mình tán ra tí xíu và mình bắt đầu mình nêm nếm. Thì Diễm cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Lúc quay á, Diễm quên bấm quay chỗ này nên phải quay là cái khúc là chỉ quay cái muỗng cà phê thôi nha. 1/5 muỗng cà phê đường, mình cho tí xíu đường vô thôi, nhưng mà Diễm thấy cái nhân của mình nó ngon hơn nhiều lắm. Bây giờ mình sẽ xào cho cái thịt này nó chín. Khi mà mình thấy nó chín, nó tái hết rồi đó, bắt đầu mình mới cho cái nấm mèo vào. Cho nấm mèo vào á, thì mình trộn lên cho thật là đều ha. Khi mà mình thấy đều rồi thì Diễm cho vào 50ml nước. Nếu mà mình có nước hầm xương thì mình cho nước hầm xương càng ngon. Đảo lên cho thật là đều và mình chỉnh lửa nha. Mình chỉnh lửa làm sao cho mình thấy nó vừa sôi nhẹ là được. Và mình để cho nó sôi khoảng 5 phút cho cái nước đó, nó làm cái thịt nó mềm hơn và nó rút vào á. Sau 5 phút mình kiểm tra, mình thấy phần nước nó đã cạn, thịt nó như vậy là được thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm sẽ cho vào 30g hành phi. Hồi nãy mình phi đó, có hành phi này vào thì cái nhân của mình nó thơm, nó ngon hơn nhiều lắm. Và Diễm thêm vào 1 muỗng cà phê tiêu. Nếu mà mình ăn cay thì mình cho thêm cái nhân mà nó phải cay cay, nó thơm tiêu nó mới ngon. Trộn lên cho đều. Vậy là mình đã xong cái phần nhân thịt. Bây giờ mình đi khuấy bột. Thì bật bếp lên á, Diễm để cái lửa lớn nhất nha. Và mình khuấy liên tục luôn, không có được ngưng. Tại vì mình ngưng nó dễ bị đóng cục đó.
Khi mà bắt đầu mình thấy khối nó bốc lên nhiều và mình dở lên mình thấy bột nó đã đóng rồi như vậy thì mình hạ liền xuống cái lửa trung bình. Và lúc này mình khuấy thật là nhanh tay nha, nhanh lắm luôn á. Thì khoảng cỡ chừng 1 phút là bột nó sẽ đặc. Cái này bột loãng á, nên mình khuấy rất là nhanh và nhẹ, không có mỏi tay như mình khuấy những cái món bánh kia. Vừa đặc và mình ngưng mình thấy nó sôi lên. Đó, nó sôi như vậy nè là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp rồi á, thì mình cũng tiếp tục mình khuấy tí xíu nha. Tại vì có thể ở dưới đáy nồi nó nóng á, nó bị đóng ở dưới đó. Đó, cái bột mình nhìn kỹ rất là ngon, nó mềm nè, nó dẻo. Sau khi khuấy đều khoảng 1 phút rồi thì Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu hành. Dầu hành hồi nãy mình phi đó, giúp cho cái bột của mình nó thơm, nó ngon hơn, không có cần phải dùng nước hầm xương mà Diễm thấy cái bột cũng rất là ngon. Khuấy lên cho dầu nó trộn đều với bột, vậy là mình xong. Mình đi chuẩn bị gói bánh thì ở đây Diễm có một cái chén chiều cao của nó là 8 cm. Mình cho cái lá vô đây thì Diễm thấy mình gói rất là dễ, tại cái tay Diễm cũng nhỏ đó, cầm cái giấy nó không có đủ. Đó, mình cho mình để như vậy nè, rồi mình múc bột vô dễ dàng hơn. Diễm lấy một cái ly đó, Diễm cho cái phần dầu hành vào và mình lấy một cái muỗng để tí xíu nữa mình tạo hình bánh cho nó dễ. Mình nhúng cái muỗng vô dầu. Đây là lá gói bánh nè, Diễm có 10 cái trứng cút, còn nếu mình không thích trứng cút hoặc không có thì mình không cho cũng được. Ở đây Diễm có nhân nè, cái muỗng nhúng dầu để mình tạo hình bánh và bột. Gói bánh thì đầu tiên Diễm sẽ cho vào khoảng 80g bột trước. Sau đó Diễm mua dùng cái muỗng mà mình nhúng vào phần dầu hành đó, mình tán ra thì rất là dễ, nó không có bị dính lên muỗng. Rồi Diễm cân tiếp vào đây 14g khoảng nha, 14g cái nhân. Rồi mình cho cái trứng cút vào ngay giữa và mình tiếp tục mình thêm 14g nhân nữa. Thì cái này là Diễm cân tổng cộng nhân rồi Diễm cứ chia cho 10 đó. Rồi Diễm cũng cho vào 40g bột để giống như là mình phủ lại cái phần đế bánh nè. Dùng cái muỗng nhúng dầu đó mình tán ra rất là gọn gàng luôn. Một bên của phần lá nó dư ra như vậy thì mình lấy kéo mình cắt cái phần nhọn nó đi để mình Diễm thấy mình gói bánh nó dễ dàng hơn nhiều. Sau đó mình cầm lên tay được rồi ha. Thì bây giờ mình sẽ xếp vào. Đó, mình xếp lại như vậy. Diễm thấy mình dùng 2 cái ngón cái của mình giữ hai bên và mình bẻ vào thì Diễm thấy nó dễ dàng hơn, mình cũng căng cái cạnh bánh ra nó cũng dễ hơn nữa. Rồi mình xếp lại và mình dép cái mí nó lại thôi. Gói bằng giấy bên ngoài như vậy thì nó không được đẹp bằng mình gói bằng lá chuối, nhưng mà nếu mà mình không có lá chuối nhiều mà mình muốn được cái bánh mình nghe mùi lá nó thơm á, thì mình dùng cái cách này thì Diễm thấy cũng rất là ngon và tiện nữa. Sau khi mình viết cái mí nó xong thì mình để cái bánh xuống mặt phẳng và mình chỉnh lại cho nó đẹp ha. Cái chớp ở trên đó thì mình xếp cho nó ngay, vậy là mình xong. Diễm quay thêm cái cách Diễm gói bằng lá chuối luôn. Thì mình cũng dùng kéo đó, mình cắt cái một bên cái cạnh đó, và mình cũng xếp nó lại như vậy. Dùng 2 cái ngón cái đó, mình chỉnh 2 cái cạnh giống như mình căng nó ra thì Diễm thấy gói dễ hơn. Rồi mình cứ xếp vào thôi. Lá mà mình để trong tủ đông đá Diễm thấy nó dẻo, nó dai, chứ Diễm có luộc thử thì Diễm thấy nó ra cái mũ trắng trắng lại nhìn không có đẹp. Đó, rồi mình xếp cái mí nó vào. Mình để xuống mình chỉnh lại cho nó ngay ngắn và nó đẹp đó. Diễm thấy dễ dàng, không có cần khuôn gì hết, mà cái bánh của mình cũng ra y như là mình gói bằng khuôn vậy đó. Bánh này tại vì cái bột của nó loãng á, vì vậy mình phải gói 2 cái lá thì Diễm thấy nó đảm bảo hơn, không mấy là mình hấp nó dễ bị rách lá rồi nó chảy bột. Với công thức này thì Diễm làm được 10 bánh. Mình cho bánh vào sửng và mình mang mình đi hấp nha. Thì mình sẽ nấu nước cho thật là sôi á, khi mà nước sôi mình để bánh vào hấp. Với cân lượng bánh như vậy thì Diễm hấp đúng 30 phút á, thì Diễm thấy cái bánh nó chín nó ngon. Về lửa thì mình để làm sao cho nước nó sôi á, tại vì cũng tùy bếp đó và tùy cái xưởng hấp của mình nữa, nhưng mà Diễm thấy khi hấp á, quan trọng là nó phải có cái hơi nước thì cái bánh nó mới chín mềm ngon được. Bánh này Diễm hấp chính xác là 30 phút luôn nè. Mình lấy bánh ra thì mình để bánh nguội tí xíu là mình ăn được á, ăn liền cũng được, nhưng mà Diễm thấy nó rất là nóng và cái bột nó cũng hơi mềm đó. Mình để nguội 20 phút á, thì Diễm thấy ăn ngon hơn, hoặc là ăn nguội hẳn cũng rất là ngon. Đây là cái bánh mà mình gói hoàn toàn bằng lá chuối. Và đây là cái bánh mà mình gói bằng giấy nướng bánh. Giấy nướng bánh thì nhìn nó không có được đẹp ha, nhưng mà tại vì mình không có lá nhiều, mình muốn gói cho dễ thì mình gói như vậy. Để Diễm mở bánh ra. Rất là ngon luôn. Vỏ bánh nó mềm ha, và nó có một cái độ dai vừa phải. Khi mà mình ăn cái miếng bột á, mình thấy nó sẽ tan trong miệng luôn á. Không có cần dùng nước hầm xương mà Diễm thấy cái bánh giò này cũng rất là thơm và ngon.
để Diễm cắt ra thử. Mình thấy cái độ dai nè và mềm của nó. Khi ăn á, thì mình sẽ dùng chung với lại dưa chua ha. Dưa này thì mình ngâm rồi nên có cái vị chua ngọt giòn ngon lắm. Và mình cho tí xíu tương ớt lên nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh giò này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.